Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 117, trước sự tìm kiếm của đám người bịt mặt, hành tung của đại ma thần như thoát ẩn thoát hiện khiến bọn họ cực kỳ rối loạn. Còn Thạch Hạo, sau khi khắc tên mình trên bia đá, anh ấy cũng chậm rãi bước xuống. Giờ khắc này đây, Thạch Hạo lạnh lùng, mang theo luồng khí thế quân lâm thiên hạ, anh ấy cứ thế chậm rãi bước đi từng bước, cứ thế tiến về phía trước. Băng qua rừng cây, Thạch Hạo cô độc, đôi chân cứ thế bước đi trong màn đêm tĩnh lặng. Thời gian qua đi, khi bình minh ló dạng, trong lúc Thạch Hạo đang tiến về phía trước thì đột nhiên xuất hiện một tên có vẻ ngoài khôi ngô tuấn tú. Cứ thế, hai người đồng thời tiến về phía trước và giáp mặt với nhau, sau đó tên kia cũng liền chắp tay hướng về phía Thạch Hạo chào hỏi. Bởi vậy, sau một hồi giao lưu vài câu đơn giản, Thạch Hạo biết được người này tên Lý Vân Thông, tới từ Thiên Vận Châu. Không chỉ vậy, người này lại rất nổi danh, trước đây cùng giao chiến với trùng đồng giả, đáng tiếc đã bị thất bại thảm hại. Và cứ thế, Thạch Hạo cùng Lý Vân Thông cùng nhau trò chuyện một hồi, sau đó hai người bắt đầu luận bàn về bảo thuật. Nương theo đó, từ nơi Lý Vân Thông đang đứng, cơ thể khẽ động, lấy hắn ta làm trung tâm, một con hung cầm xuất hiện kèm theo lôi điện không ngừng phóng xuống. Thấy vậy, Thạch Hạo cũng rất kinh ngạc, tuy nhiên rất nhanh, bảo thuật trên người anh ấy cũng được thi triển. Nương theo đó, ánh vàng lóe sáng lên, từ nơi Thạch Hạo đang đứng, một con toan nghê mang theo lôi điện cũng liền hiện ra. Sau đó chỉ trong tích tắc, Lôi Tiên Tước cùng Toan Nghê đã đồng thời phóng về phía trước, và không chỉ có bảo thuật, ngay sau khoảnh khắc đó, chân thân của hai người cũng đồng thời phóng tới hướng về phía đối thủ và giao chiến kịch liệt. Trong không trung, quyền cước giữa hai người không ngừng va chạm, kinh khí vang dội làm nơi đây xuất hiện những trận rung động kịch liệt. Cuối cùng, cuộc chiến giữa hai người chấm dứt, bởi vì thấy bảo thuật của đối phương rất hữu ích cho việc tu luyện lôi đạo, bởi vậy họ đã liền trao đổi với nhau. Sau đó, trò chuyện cùng người này một hồi, cuối cùng Thạch Hạo cũng cáo từ và rời đi. Thời gian trôi qua, ở tại một nơi hoang vắng, Thạch Hạo đang tiến nhập trạng thái tu luyện. Nương theo đó, từ nơi anh ấy đang ngồi, lôi điện không ngừng phóng xuống. Lấy Thạch Hạo làm trung tâm, ánh vàng rực rỡ tỏa sáng. Từ bên trong luồng ánh vàng kia, một con chim tước vàng rực kèm theo lôi điện cũng liền xuất hiện, tỏa ra uy mãnh phóng thẳng trời cao. Và rốt cuộc, Thạch Hạo cũng thành công tu được bảo thuật Lôi Thiên Tước. Và ở bên cạnh, Đả Thần Thạch cũng không kém. Lúc này, nó cũng bắt đầu luyện hóa khối đá trước mắt và hấp thu nó. Theo thời gian trôi qua, Đả Thần Thạch rốt cuộc hấp thu thành công khối đá kia. Nương theo đó, pháp tắc lôi đỉnh cũng liền được nó tu luyện đại thành. Bởi vậy, trên người Đả Thần Thạch lúc này cũng được bao phủ bởi một tầng lôi điện vô cùng mạnh mẽ. Có thể nói, đây là thu hoạch rất lớn đối với nó. Thời gian qua đi, sau khi tu luyện xong, hai người lại tiếp tục tiến về phía trước thăm dò thì đột nhiên phát hiện ra đồ tốt. Nương theo đó, trước mắt Thạch Hạo liền xuất hiện một cái đỉnh để luyện chế đan dược. Thấy tò mò, Thạch Hạo liền mở nó ra. Cũng bởi vậy, ngay khi nắp đỉnh mở ra, một luồng ánh sáng đủ màu sắc cực kỳ chói mắt cũng liền phóng ra tỏa sáng nơi này. Không chỉ vậy, luồng ánh sáng này còn mang theo một mùi thơm nước mũi, khí tức sinh mệnh rất mạnh mẽ bao phủ toàn bộ nơi này. Thế vậy, Thạch Hạo vui sướng, đây quả là một món đồ tốt, từ khi đi lên thượng giới, anh ấy đạt được rất nhiều vận may lớn, thật không thể tin nổi. Tuy vậy, sau khi lò luyện đan kia được mở ra thì ngay lập tức đã có người tới. Nương theo đó, hư ảnh của một tên khổng lồ đầu trâu cũng liền xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền phóng ra một luồng ánh sáng về phía Thạch Hạo. Rất may, trong khoảnh khắc đó, Thạch Hạo đã tránh né thành công. Chưa dừng lại, ngay sau khi tránh né được một đòn tới từ tên kia, Thạch Hạo đã liền phóng người lên và bắt đầu công kích. Lúc này, một cuộc chiến căng thẳng liền diễn ra, lôi điện kèm theo lốc xoáy cũng liền xuất hiện làm nơi đây rung động kịch liệt. Trước hết, cầm Đả Thần Thạch trong tay, Thạch Hạo liền cầm nó sau đó ném thẳng về phía trước, trúng đầu tên kia, khiến hắn ta lảo đảo lui lại. Bởi vậy ngay lập tức, Thạch Hạo cũng liền hỏi hắn ta tại sao lại đánh lén, và không chậm trễ, tên kia cũng liền trả lời. Theo lời của hắn, dược đỉnh kia có thử thượng cổ, đó chính là của sư thúc hắn, bởi vậy hắn ta muốn lấy lại. Thế nhưng đáng tiếc, món đồ tốt như thế này, Thạch Hạo sao có thể trả lại dễ dàng như thế được chứ? Bởi vậy, một cuộc chiến quyết liệt đã liền diễn ra. Đến đây thì hết tập 118 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.